Alright, welcome to another video by Johnny. Chào các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I and two students from class IELTS 41, we will work on unit 22, which is about social media. Hôm nay chỉ mới có hai bạn thôi, là một bạn bị vấn đề bạn nghỉ. Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ làm cái bài số 22 nói về truyền thông xã hội, social media hay là mạng xã hội. Okay, social media. Let's talk about benefits and drawbacks, những ích lợi và cái bất lợi. Problems and solutions, những vấn đề và cái giải pháp của cái gọi là truyền thông xã hội, mạng truyền thông xã hội, social media. Okay, class, are you ready? Yes, I'm ready. Miss Huân, are you ready? Yes, I'm ready. I can't hear you. Yes. Alright, let's start now. I can hear you both now. Alright, chúng ta sẽ nói về chủ đề social media. So first thing, let's talk about the word society. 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 Nhấn âm 2. Society là xã hội. So we have the adjective form social. Social. Tính từ của nó thuộc về xã hội, social. Và of course we have a verb form to socialize. Động từ to socialize là xã giao, giao tiếp xã giao. Giao tiếp xã giao. So to socialize. And the word media, I think I already explained to you in the previous units, right? Did I? But let me remind you, what does media mean? Medium. Let's start with the word medium. Phương tiện dẫn truyền. So a medium is a vehicle that transmits a vehicle that transmits something. For example, sound. For example, information. Một cái phương tiện mà nó dẫn truyền một cái gì đó, ví dụ như là âm thanh dẫn truyền thông tin như thế này. So medium. And we also have the word media, and it's used as a singular noun, một danh từ mà sắp bị số ít luôn. Media, it means truyền thông, tức là dẫn truyền thông tin đó. It means the media is the vehicle that transmits information. Truyền thông. So we have social media. What does it mean? Truyền thông xã hội. Mạng truyền thông xã hội. It's a network that transmit information in the society. Một cái mạng, a network that transmit information in the society. Một cái mạng lưới mà nó dẫn truyền thông tin trong một cái xã hội, nó gọi là social media. So let's talk about benefits and drawbacks, cái điểm lợi và cái điểm hại trước cái này. Let's do 1.1 now. Answer these questions about yourself. So number one, do you often use social media apps or websites? Bạn có thường sử dụng những cái apps về mạng xã hội hoặc là những cái website về mạng xã hội không? This one. Do you often use social media apps or websites? For example, Twitter, Facebook, YouTube, TikTok, something like that. Yes, I usually use social media apps such as Facebook, Facebook, and the websites about medical. Facebook. Facebook. And website for medical practice. And education and a website for medical practice, yeah? Yes.
how about YouTube? Do you use YouTube as social media app as well, or website? Like you have to watch my video when you learn IELTS, right? Learn for the IELTS exam. Right? Yes. So you have to use YouTube. Yes, not even. Yes. I used YouTube to see To watch learn videos. English. To watch videos. To watch videos and to learn English. All right. How about you, Miss Mer? Do you often use social media apps or websites, and which one do you use? Yes, to be honest, I'm not addicted to social media, but they have become part of my daily life. My favorite websites are Facebook and YouTube, which are very popular in Vietnam. I see. So what do you usually use social media for, Miss Mer? Em thường dùng mạng xã hội cho cái gì? Để làm gì? Yeah. So what for? Frequently, I browse the website to update the latest news. Update the latest news. Yeah, and sometimes I buy something online. Mainly, I communicate with people on this platform, especially since the COVID-19 pandemic. To communicate with people, to purchase items online. Yeah, very good. How about you, Miss Huân? What do you usually use social media for? Về mục đích gì? I use social media for entertainment. I watch video to learn English, watch film, and listen to music. I use it to chat with my friend. So to communicate with your friends, right? Communicate with Giao tiếp. my friend and my friends. To communicate with my friends. To communicate with my friend, and I think I Yes. also use to purchase item online. Yes, to purchase items online. Yes, very good. So, Miss Huân, do you think social media apps or websites help improve your life? Em có nghĩ là những thứ mà app mạng xã hội hoặc là website mạng xã hội á, nó giúp cải thiện cuộc sống của em không? Yes. You truly think so? Yes, I think it help my life. Help my life to my be life better, hoặc là help my life better to be better, I think. to be better and more easily. And more easier. I think it's easier. Easier. It helps my life to be better and easier. What else then? Yes. I can stay home and buy everything or communicate with people. You can communicate with people, I see. Yeah. I also learn online. Okay, I also learn online. Yes, very good. So Miss Ma, please, do you think people are spending too much time on social media? Bạn có nghĩ rằng con người ta bây giờ đang dành quá nhiều thời gian trên mạng xã hội, trên truyền thông xã hội không? I think we are living in the digital age, so people tend to spend much time on social media for many purposes, and they often use it on their free time. On their free time, yes.
But then I think people have too much free time. Do you think? Con người ta có quá nhiều thời gian rảnh. Do you think so? That's why they spend a lot of time on social media. Yes, I think it's the important reason for You using think? social media. Of course. Cái lý do mà con người ta có quá nhiều thời gian rảnh là một cái lý do rất là hợp lý luôn á. It sounds reasonable. It sounds reasonable. Nghe hợp lý nhỉ? That people are having a lot of free time. Okay, so what do you think, Miss Huân? Do you think people are spending too much time on social media? Yes, I am example. I spend too much time on social media. I can spend 2 hours constantly to surf the Facebook. To surf Facebook, là lướt Facebook. To surf Facebook. Facebook. To surf Facebook. But do you gain anything? To gain something, có đạt được cái gì không? Do you gain something from surfing Facebook? What do you think? I think it don't help me anything. It doesn't help me anything. So Yeah. it's a waste of time. Nó là một cái sự phí thời gian, right? Yes. Alright, good. But sometimes does social media helps you to find a job or to find work? Do you think so, Miss Huân? Có giúp mình tìm việc không? Yes, I think It also helps, yeah. Because of Facebook, because of social media, you can find me, and Miss Mo, you can find me. So Yeah. it helps. It does help as well. Nó cũng có giúp nữa. So of course, it helps. All right. Oh, we have this one. Okay, Miss Mo, can you read this one? Medium. Nó là me nha, phải me đi nha. Medium and media. Medium, singular noun, a way. Singular noun. Xin không đầu. Singular noun, a way or method of expressing something. The broadcasting medium. The broadcasting medium. The broadcasting medium can be more effective in telling a story than a print medium. The plural form is either mediums or media. Okay. Đăng tải. Broadcast là đưa lên sóng rồi ta. Đưa lên sóng, đưa lên truyền thông, đưa lên TV, đưa lên màn ảnh. Không? Nó bằng một cái từ là to air, đưa lên sóng. To air, so to broadcast. So the word broadcast, đưa lên sóng, đưa lên truyền thông. So let's start with the word medium now. I told you before, mình đã nói trước rồi. Cái medium là một cái danh từ đơn lẻ, một cái danh từ mà đơn. Tức là medium là một cái phương cách dẫn truyền, tức là một cái cách hoặc là một cái methods, phương cách để mà biểu đạt cái gì đó, dẫn truyền cái gì đó. Ví dụ the broadcasting medium, phương tiện lên sóng, phương tiện đưa lên trên TV, đưa lên sóng, có thể là hiệu quả hơn để mà kể một câu chuyện so với lại cái phương tiện in ấn. So what does a print medium mean? Print medium means like through printing out books, printing out leaflets, printing out a magazine, for example. So not a lot of people these days read. Không có nhiều người bây giờ họ đọc đâu. So people prefer to do it on TV, on broadcasting medium. Broadcasting medium includes live streams, TV shows, online shows, and so on.
Print medium includes moment. Print medium includes magazines, books, leaflets, tờ rơi, tờ bướm, sách, tạp chí, vân. Alright. The broadcasting medium can be more effective in telling a story than a print medium. Phương tiện dẫn truyền đưa lên sóng có thể là một cái cách hiệu quả hơn để kể một câu chuyện so với lại một cái phương tiện mà in ấn. Cái dạng số nhiều của nó thì có thể vừa là mediums hoặc là media. Cái từ media thì sao? How about media? Miss Mark? Media can be treated as singular or plural noun. Plural Noun. Plural noun, yes. Plural noun is the group or all the ways to express the information, including the internet, Internet nhân đầu nha. the internet, newspaper, magazines, TV. The media is or are vital in the modern world. In this modern world. This modern world. Okay, world. Như chó kêu World. đó. Like wow. In this modern world. Alright, cái chữ media nó có thể được đối xử hay là được coi như là số ít hoặc là số nhiều, danh từ số nhiều và số ít đều được cả. Media là gì? Là một nhóm tất cả những cái cách để mà biểu đạt hoặc là cho thông tin. Tất cả những cái phương tiện, tất cả những cách để biểu đạt hoặc là dẫn truyền thông tin. Nó gọi là media. Truyền thông, tức là truyền dẫn thông tin bằng bất kỳ cách nào. So media is like you transmit information through any way possible. To transmit information in any way possible. Dẫn truyền thông tin bằng bất kỳ cách nào có thể. Là một cái nhóm tất cả những cách để mà biểu đạt hoặc là cho thông tin này, bao gồm the internet, newspapers, magazines, TV, live streams, everything. Ví dụ, the media có thể là is hoặc are này. It can be plural or singular. Số ít số nhiều đều được này. The media is or are vital in this modern world. Mạng truyền thông thì là tối quan trọng trong cái thế giới hiện đại này. So it means without it, we cannot survive. Không có nó chúng ta sẽ không thể nào survive, không thể nào sống được đó. Alright, let's do 1.2 now. Listening. Listen to audio file 22A and answer the questions. Đó, nghe audio file và trả lời câu hỏi rồi. So we have 1.2 and 1.3, hai cái bài này. You just have to listen, and then here you have 1.4 as well. You are asked to listen to audio file 22 again, and fill the missing blank in the note below. Và sau đó các bạn phải nghe lại cái audio file 22 lần nữa và điền vào những cái chỗ trống trong cái note bên dưới này. So this is a very long audio file. Đây là một cái bài audio file rất là dài nha mọi người. So I suggest maybe let's do 1.2 and 1.3 first, and then try to correct everything, and then try to do 1.4. Mình nghĩ tốt hơn hết là bây giờ cứ làm 1.2, 1.3 trước đi đã, xong rồi sửa, xong rồi mới làm 1.4 nha. It's better that way. Okay. So 1.2. Number 1. Samuel has a rather low opinion about online memes. To have a low opinion about something. Có một cái nhận định thấp kém về cái gì đó. So it means to have a low opinion means like you do not think
highly of something. Các bạn không có nghĩ tốt lắm về cái gì đó. You do not think highly of something. Samuel có một cái nhận định khá là thấp kém, có một cái nhận định khá là không tốt lắm về online memes, mấy cái meme trên mạng đó. We have the word online memes. Online memes. Những tấm meme, những cái meme trên mạng. Thì Samuel có một cái nhận định không tốt lắm. Number 2, Lisa and John have never had a social media account to upload videos. A social media account, một tài khoản mạng xã hội. Lisa và John, so Lisa and John are basically their children, you know. Lisa and John là những đứa trẻ của Samuel's children. Lisa và John vẫn đã chưa bao giờ có được một cái tài khoản mạng xã hội để mà đăng tải video, to upload videos, đăng tải lên những video. Of course, upload video, we have download video as well. Of course, đừng như có upload, có download. Okay, number 3, Samuel and his wife care about the concerns of their children. The concerns of their children. Những nỗi lo của con của họ. To concern, you know, nỗi lo. Samuel và vợ của ông ta long to care about. To care about someone or something. Quan tâm tới ai đó hoặc cái gì đó. Samuel and his wife care about the concern of their children. Thì động từ to care is a verb to care. Hai vợ chồng này lo lắng hoặc là có quan tâm về những nỗi lo của những đứa con của họ. True, false, no information. Okay. Number 4, Grace and Samuel. So Grace is Samuel's wife. Và Grace này là vợ của ông Samuel. Grace and Samuel support their children and wish that they spent more time on their phones. Hai vợ chồng này ủng hộ con trẻ của họ và ước rằng chúng dành nhiều thời gian hơn trên điện thoại của chúng. Okay, so you remember the structure of wish, right? So this one should be a spent, a past tense. Cái chỗ này đúng là phải là spent mà past tense nha, tại vì cấu trúc wish là nó lùi thì lại thành quá khứ chẳng hạn. So remember the wish after wish is like the verb becomes like the past tense of that, right? Alright, Samuel ủng hộ con trẻ của họ và ước gì chúng dành thời gian nhiều hơn trên điện thoại. Number 5, it is getting harder and harder to land a good job these days. Okay, it's getting harder and harder to cái gì đó. Ngày càng khó hơn để làm gì đó. Ngày càng khó hơn để làm gì đó. To land a good job means có được một công việc tốt. To have a good job. Ngày càng khó hơn để có được một cái công việc tốt ngày nay. It's getting harder and harder to land a good job these days. Number 6, internet users should take things with a grain of salt. Đây là một cái idiom. This is a very common idiom, một cái thành ngữ rất là thông dụng luôn. So internet users, những người dùng mạng internet, should take things or to take it with a grain of salt. Giống như là xem xét mọi chuyện với một hạt muối, tức là sao? Xem xét mọi chuyện một hạt muối tức là sao?
It means to take things with a grain of salt means you have to consider, have to be careful with the information that you receive. You have to be careful with the information that you received. Mình phải cẩn thận cái thông tin mình nhận được. And you cannot trust everything. Or you should not trust everything you see or hear. Không nên tin bất kỳ thứ gì mà các bạn nhìn thấy hoặc là nghe thấy được. Cái cũng tin nó không được. To take things with a grain of salt means when you receive an information, a piece of information, you think for a moment and you do not believe it immediately. Khi mình nhận một cái mẫu thông tin, mình think for a moment, mình suy nghĩ một khoảng phút, một cái phút giây nào đó, mình suy nghĩ một lúc, think for a moment, and you do not believe it immediately. Các bạn không tin nó ngay tức khắc. So as some content, okay, as some content là nội dung. So the verb is to contain something. The verb to contain something. Chứa đựng cái gì đó. Internet users should take things with a grain of salt. So it means internet users should be careful with whatever they see online. Should be careful with whatever things they see or hear online. Nên cẩn thận, những người sử dụng internet nên cẩn thận với bất kỳ thứ gì họ nhìn thấy hoặc nghe thấy trên mạng. As some content may be fake or even harmful to them. Bởi vì một số cái nội dung có thể nó là fake, là đồ mà giả. Một số nội dung là tin giả hoặc là nó còn gây hại cho họ nữa cơ. True, false information. Number 7. There is often strict verification of news and posts online. So you have the word to verify, to verify, to verify. To verify, to verify. Let me check this word. To verify. Verify. Is to prove that something exists or is true. Minh chứng là cái gì đó đúng hoặc là nó hiện hữu. Or to make certain that something is correct. Hoặc là làm cho chắc chắn là cái gì đó đúng. Minh chứng. Chứng minh là đúng. To verify. To verify. To verify. To verify something means to prove that it is true. Minh chứng là đúng. Minh chứng, kiểm chứng là đúng. Okay, so we have the noun verification. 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 Let me check this word. Because sometimes you have to be careful. Verification. Nó có một âm schwa thôi. There's only one schwa. Verification. Verification. But in American English, you see, there are 3 schwa. Trong tiếng Anh giọng Mỹ nó lại có 3 cái âm schwa lận. So verification or verification, they are all okay. Tất cả mọi hướng đều được hết á. Verification, verification. Verification, verification, or verification is fine too. Verifications. Sự kiểm chứng. Sự kiểm chứng. And of course, you have the adjective form verified. It's verified. Đã được kiểm tra, kiểm chứng. So there is often strict verification of news. Strict verification of news and posts online. Một sự, nó gọi là sự kiểm chứng, sự kiểm tra, kiểm chứng thông tin và bài đăng trên mạng
một sự kiểm chứng rất nghiêm ngặt về thông tin và bài đăng trên mạng. A strict verification of news and posts online, thường có một sự kiểm chứng rất là nghiêm ngặt về những tin và bài đăng trên mạng. True or false or information. Okay, 1.3. You need to listen to audio file 22A again and find words that mean the same as the following. Sau đó các bạn phải nghe lại và tìm những từ mà có cùng nghĩa như phía sau này. Number 1. Not too strong in taste or content. So we have the word taste here. The noun taste can also mean something. It means cái gu lựa chọn của mỗi người. So it's a choice based on interest of everyone. The choice based on interest of each person. Cái sự lựa chọn dựa vào cái hứng thú của mỗi người, đó chính cái gu lựa chọn mỗi người. Tức là ví dụ người này thích cái này, người kia thích cái kia. Like some people will like this, some people will like that. Okay, number 1. Not too strong in taste or content. Nó không quá mạnh về cái gu hoặc là cái nội dung. Không quá mạnh về cái gu hay không quá mạnh về cái nội dung. Okay, number 2. Fraud is a noun that means a scam. Lừa đảo, vụ lừa đảo. Fraud, vụ lừa đảo. So the person who commits fraud is called fraudster. Cái người mà phạm phải cái tội danh lừa đảo này gọi là fraudster. Fraudster, it's kẻ lừa đảo. Equal to scammer, you know. Fraudster. Okay. Number 3. An act of bad mouthing. Bad là xấu, cộng với lại mouth là cái miệng. Thì nó ra cái từ là bad mouth là gì các bạn? Đoán xem. Cái miệng xấu là sao? Nói To xấu. bad mouth someone. To bad mouth someone means nói xấu ai đó sau lưng. So you talk bad, to talk bad about someone behind their backs. Nói xấu ai đó sau lưng. To talk bad about someone behind their backs. To bad mouth someone. So the act of doing that is called bad mouthing. Cái hành vi mà làm như vậy là bad mouthing. Bad mouthing, hành vi nói xấu sau lưng. Or the next word we have is defame, dìm hàng. D là loại bỏ, fame là danh tiếng. So we have the word là danh tiếng, defame. To defame someone means dìm hàng ai đó, làm cho người ta bị mất danh tiếng, bị mất mặt, mất danh tiếng. To defame someone, and of course the act is defaming. Hành vi thóa mạ, nhục mạ người khác, hoặc là dìm người khác, dìm hàng người khác. Hành vi này xảy ra rất là thường xuyên luôn á ở trên mạng. So this act happens a lot online, defaming, you know. If you call someone fat, that is also defaming. Nếu mình kêu ai đó là mập, người ta cũng bực mình, và đó hành vi đó cũng là gọi là defame mức độ nhẹ.
We also have another word. It's called body shaming. Body shaming. Body shaming là nhục mạ thân thể họ, nhục mạ thân thể người khác. Body shaming it's another form of bullying. Hành vi bắt nạt. Nó là một cái hành vi bắt nạt đấy. Body shaming is a bullying. Nhục mạ thân thể người khác cũng là một hành vi bắt nạt người khác. Okay, an act. So basically, an act means một hành vi. And remember the word action là hành động. Hai cái khác nhau nha. An act is just a sudden thing that you do. But an action requires sometimes a progress. Một cái hành động này nó bao gồm một khoảng thời gian và nó có cái tiến trình, a progress. Còn act là một hành vi đột xuất thôi. It's just a sudden thing. An act of bad mouthing or defaming other people online. Cái hành vi nói xấu sau lưng hoặc là dìm hàng người khác trên mạng. Number 4. To create a false story or a fake story. Tạo ra một cái câu chuyện mà giả tạo, một câu chuyện xạo, giả tạo. Number 5, a type of sexual content. Sexual content, nội dung nhạy cảm, nội dung liên quan tới tình dục. A type of sexual content that is only suitable for people over 18 years old. Suitable for people over 18 years old. Phù hợp, chỉ phù hợp với người trên 18 tuổi. Một cái loại nội dung mà tình dục, liên quan tình dục mà chỉ phù hợp với người trên 18 thôi. A type of sexual content is only suitable for people over 18 years old. Okay, number 6. Software or program on smartphones designed for specific purposes. Những chương trình hoặc là cái phần mềm software phần mềm. So we have the word hardware phần cứng. Okay, software or program on smartphones designed for specific purposes. Những chương trình phần mềm hoặc là chương trình trên điện thoại thông minh được thiết kế cho những mục đích cụ thể, những mục tiêu cụ thể. Okay. Number 7. Online space where people can meet virtually. You remember this word? Virtually, right? This word. Virtually means một cách. Virtually means nearly, or it also means near to real. Có hai nghĩa của chữ virtually, đó chính là gần như. Khi mà mạng internet xuất hiện á, thì virtually còn có nghĩa là gần như thật, tức là ảo. Virtually can means nearly or it means close to real. Ảo. So online space, không gian mạng. It means cyberspace as well. Không gian trên mạng máy tính. Nơi con người ta có thể gặp, giống như gặp gỡ trên mạng đó. To meet online, meet virtually. Nó gần như thật vậy đó. It's close to real. Like for example, now we're in a virtual classroom. Nhưng bây giờ chúng ta đang trong một phòng học ảo nè. Okay. Number 8. When people post good content online continuously, they have a good something. Khi con người ta đăng những cái nội dung tốt lên trên mạng một cách mà continuously, một cách liên tục. To post
continuously, đăng bài liên tục, thì họ có cái gì tốt? They have a good something. Number 9. This attracts a lot of attention. Điều này nó hấp dẫn rất là nhiều cái sự chú ý. To attract attention, thu hút sự chú ý. Điều này thu hút sự chú ý rất là nhiều. This attracts a lot of attention. Number 10. A person can create multiple something and hide their real identity. And hide their real identity behind them. Một người có thể tạo ra nhiều cái gì đó. So the word multiple can means many, nhiều cái gì đó. And hide their real identity. To hide the real identity. To hide the real identity. Giấu đi cái nhân dạng thực sự, giấu đi cái danh tính thực sự của họ, tức là họ là ai á, danh tính thực sự họ là ai không biết. Hide their real identity behind them, which means who are they? We don't know. Một người có thể tạo ra nhiều cái gì đó ảo, tạo ra nhiều cái gì đó và giấu đi cái danh tính thực sự đằng sau chúng. Okay, which one have positive or negative meaning? So all 10 of these words you have to find which one is positive, which one is not negative. Trong 10 cái chỗ này thì mình phải tìm cái nào tích cực, cái nào tiêu cực ha. Okay, and then we will do this one later, okay? Chúng ta sẽ làm cái phần 1.4 sau nha. Okay, let's do it first. 1.2. Ready? Yes. Yes. Okay. Samuel and Grace are talking about their children and their use of social media. Honey, do you think that... Okay, let's just 90% first. 90 chứ đây. Nghe 3 lần đi. 90, let's do 3 times. 90, 80 and 100. Let's start. Samuel and Grace are talking about their children and their use of social media. Honey, do you think that Lisa and John have been going online too much recently? I have seen their posts repeatedly, and they keep sharing memes and many other trivial things. Yeah, I've seen a lot of them too, but they all seem mild, or innocent, so I don't think it's a cause for concern. Right now, they seem to have nothing to do because it's the summer. I'm thinking, perhaps it's time for Lisa to get back to playing the piano and John, the violin. Maybe it's a good idea to make an account to create and upload music videos, so they have more productive things to do. What a brilliant idea! After enrolling in this school, they seem to have very little time for hobbies, but I guess it's time to change that. They have also complained about their instruments not working correctly, so I think we should invest in better musical instruments for them or fix the ones they have. What do you think? Well, as long as they like their new instruments, then I'm all for it. It's good to work on their music and to build their own portfolios online, as many employers these days search for people who stand out, with talent in music, languages or technology. And they often find potential candidates online, through social media platforms. So I think it's essential to have a good online presence. Of course. In case Lisa and John decide to work as freelancers in the future, having a good portfolio on social media websites and apps could be a decisive factor in finding customers. For businesses, it's even more important, as people these days tend to trust well-built websites with many positive reviews from other people.
Also, the job market is just going to get tougher and more competitive, so it's no surprise that people are spending more and more time on building and maintaining their social media accounts. Well, I couldn't agree more. There are other things we need to watch out for though: online scams, pedophiles, and cyberbullying. These days, some people abuse websites and apps for illegal activities, trying to scam people into giving away their money or bank account information. Too bad the law in this country isn't strict enough to deal with such crimes. That's true. There are different layers of cyberbullying though. Some people just like to badmouth or defame others online and create drama, simply to make the others feel more vulnerable and to feel better about themselves. I've been reading this interesting research article, and it says that people tend to behave closer to their true nature once in online space, because there are no direct consequences. You mean, when hiding behind fake accounts, people can just curse, swear, or make up stories to harm the others? Of course, nobody knows who is behind those, and sadly clone accounts are everywhere now. They often provide links to pornography websites, or try to lure gullible people onto their own schemes. It's so annoying that I have to keep reporting them from time to time. We also have to be aware that the people that they are interacting with online potentially aren't who they say they are. There are a lot of dangerous people trying to lure children into sex trafficking, and other horrendous rings that exist. Yeah, so we should also make sure that our children stay protected while being online. Okay. New words. There are a lot of new words, but is it easy or is it difficult? Easy or difficult? It's difficult. Of course it's difficult. Of course it's difficult. Tôi nghe đi các bạn. Just do it again. Samuel and Grace are talking about their children and their use of social media. Okay, Miss Mel, you're making noise. Okay. Let's try again. I have to mute your microphone, okay? Alright. Okay, let's try again. Samuel and Grace are talking about their children and their use of social media. Honey, do you think that Lisa and John have been going online too much recently? I have seen their posts repeatedly, and they keep sharing memes and many other trivial things. Yeah, I've seen a lot of them too, but they all seem mild, or innocent, so I don't think it's a cause for concern. Right now, they seem to have nothing to do because it's the summer. I'm thinking, perhaps it's time for Lisa to get back to playing the piano and John, the violin. Maybe it's a good idea to make an account to create and upload music videos, so they have more productive things to do. What a brilliant idea! After enrolling in this school, they seem to have very little time for hobbies, but I guess it's time to change that. They have also complained about their instruments not working correctly, so I think we should invest in better musical instruments for them or fix the ones they have. What do you think? Well, as long as they like their new instruments, then I'm all for it. It's good to work on their music and to build their own portfolios online, as many employers these days search for people who stand out, with talent in music, languages or technology. And they often find potential candidates online, through social media platforms. So I think it's essential to have a good online presence. Of course. In case Lisa and John decide to work as freelancers in the future, having a good portfolio on social media websites and apps could be a decisive factor in finding customers.
For businesses, it's even more important, as people these days tend to trust well-built websites with many positive reviews from other people. Also, the job market is just going to get tougher and more competitive, so it's no surprise that people are spending more and more time on building and maintaining their social media accounts. Well, I couldn't agree more. There are other things we need to watch out for though: online scams, pedophiles, and cyberbullying. These days, some people abuse websites and apps for illegal activities, trying to scam people into giving away their money or bank account information. Too bad the law in this country isn't strict enough to deal with such crimes. That's true. There are different layers of cyberbullying though. Some people just like to badmouth or defame others online and create drama, simply to make the others feel more vulnerable and to feel better about themselves. I've been reading this interesting research article, and it says that people tend to behave closer to their true nature once in online space, because there are no direct consequences. You mean, when hiding behind fake accounts, people can just curse, swear, or make up stories to harm the others? Of course, nobody knows who is behind those, and sadly clone accounts are everywhere now. They often provide links to pornography websites, or try to lure gullible people onto their own schemes. It's so annoying that I have to keep reporting them from time to time. We also have to be aware that the people that they are interacting with online potentially aren't who they say they are. There are a lot of dangerous people trying to lure children into sex trafficking, and other horrendous rings that exist. Yeah, so we should also make sure that our children stay protected while being online. Okay. I think this is hard, isn't it? Khó đúng không các bạn? Yes, and it's so long. It's really long and hard. Can you answer some questions? Các bạn trả lời được một vài câu không? Ít nhất một vài câu. Just at least some sentences. Okay. Does Samuel has a rather low opinion about online memes? Ông này ông có cái nhận định thấp kém về những cái meme trên mạng không? What do you think? Come on, just say it. I think it's true. You think it's true. Actually, it's true. Very good. Rất tốt. Cái ý chung của ông, like the main idea, I mean the attitude, cái thái độ của ông, the attitude is actually negative. Cái thái độ của ông khá là theo kiểu mà không thích nữa. He doesn't really like it, so it's true. Number 2 is Lisa and John have never had a social media account to upload videos. Hai cái đứa con này đã chưa bao giờ có cái tài khoản mạng xã hội để mà đăng video lên hết. Is there any information about it? There's no information. Còn là no information. Number 3, Samuel and his wife care about the concerns of their children. Hai vợ chồng này có lo về những nỗi lo của trẻ nhỏ của họ không? Hay là chỉ mãi kiếm tiền thôi? It's true. Do they care about their children concerns, or they just care about making money? This is true. Of course they care. That's why they talk a lot about those things that their children posting, you know. Họ care rất nhiều, đó là lý do tại sao mà họ mới bàn luận về những cái bài đăng của con học trên mạng về như thế nào, something like that. Alright, number 4, Grace and Samuel support their children and wish that they spent more time on their phones. Hai vợ chồng này ủng hộ con trẻ của họ và ước gì chúng dành nhiều thời gian hơn trên điện thoại của chúng. Number 4 is actually no information. Câu số 3, câu 4 là không có thông tin chuyện này nha. Because wish they spend more time on their phone, there was no information about this. Không có cái vế mà dành nhiều thời gian trên điện thoại đâu. Okay, number 5.
It is getting harder and harder to land a good job these days. Ngày càng trở nên khó hơn để có được một công việc tốt ngày nay. True. What do you think? True. True. Miss Huân, what do you think? Your microphone. Bật mic Huân ơi. Yes. Alright, so what do you think, Miss Huân? Miss number 5, what do you think? I think true. Number 5 is getting true as well. Very good. Number 6, internet users should take things with a grain of salt, as some content may be fake or even harmful to them. Những người sử dụng internet nên là cẩn thận với những thông tin họ có và đừng có tin liền, bởi một số nội dung có thể là giả hoặc là còn hại cho họ. It's true as well. So là true. Number 7, there is often strict verification of news and posts online. Thường có những cái sự mà kiểm duyệt thông tin, kiểm chứng thông tin rất là nghiêm ngặt về những thông tin và bài đăng trên mạng. Did I talk about this one? Họ có nói về chuyện này không? No. No, they didn't talk about this one. So, but we don't know if it's true or not. Nhưng mà chúng ta không biết được cái này đúng hay sai. So this one, what do you think? It's false, right? Because, but you know why? You will know why it's false. Các bạn lát hồi các bạn coi, các bạn hiểu tại sao false ha? Well, because they are concerned about, you know, posts online and things. If you look at the end, let's see now. Because Grace talked about a lot of people hiding behind fake account and a lot of bad things that happen online. Grace rất là lo nói về những cái chuyện như là nhiều người trốn đằng sau những cái account ảo và có nhiều chuyện xảy ra trên mạng các thứ nè. And then where's that? There are different layers of cyberbullying. Có nhiều cái mức độ layer, nhiều tầng của cái chuyện mà bắt nạt trên mạng. And then things like that. There. Too bad the law in this country isn't strict enough to deal with such crime nè. Rất là tệ là cái luật pháp trên nước này nó không có đủ strict, nó không có đủ mà nghiêm khắc để mà đương đầu với những cái tội danh như thế. So you can say that basically there's no strict verification of news and posts online, right? Các bạn hoàn toàn có thể suy luận ra được là nó chẳng có kiểm chứng thông tin gì một cách mà nghiêm ngặt đâu, nó mới xảy ra một đống chuyện như vậy, right? If there's no verification of news and posts online, that's why there's a lot of stuff, a lot of things like that online, right? So that's why this number 7 I put false. But the answer can also be no information as well, because it's not clear in the whole listening part, right? Nó không có rõ ràng trong nguyên cả cái đoạn listening về cái chuyện là có kiểm chứng hay không. So it can be no information as well. Có thể là no information đúng nha. Alright, let's do 1.3. What word that mean the same as following? Not too strong in taste or content. Không quá mạnh về cái gu hoặc không quá mạnh về cái nội dung. It's mild, vừa phải thôi. So the word is mild. Y ngắn L nè. I-L. I-L is aisle. So mild. Mild. Vừa phải. Mild là vừa phải. Nhẹ nhàng. Vừa phải thôi. Tức là không quá mạnh về cái gu hoặc cái nội dung. It's not too strong in taste or content. It's mild. Hoặc cái taste đây có thể là cái vị của nó không có quá mạnh. Nói về thức ăn á. If we talk about food, it's not too strong in taste. It's mild. Và thức ăn thì nó không quá mạnh về cái vị của nó thì là nó vừa vừa thôi. Không quá ngọt, không quá mặn, không quá cay, nó chỉ là mild thôi, vừa vừa thôi. Number 2, fraud mean the same as scams. Cái chữ fraud nó đồng nghĩa với chữ scam. So fraud is the same as scam. Number 3 is cyberbullying.
bullying or cyberbullying. Viết chung với nhau cũng được. You can write them together. Is it one word? Let's just put them together and see what happened. It's one word actually. Oh, cái này là một từ. Sorry, I made a mistake. It's one word. Cyberbullying. Sự bắt nạt trên mạng. It's cyberbullying. And what is cyberbullying? It's an act of bad-mouthing or defaming other people online. Đó là cái hành vi mà nói xấu hoặc là hành vi dìm hàng người khác trên mạng. Đó chính là bắt nạt trên mạng. Cyberbullying. You remember the word cyber, right? Cyber means belong to computer. Thuộc về máy vi tính. Bắt nạt trên máy vi tính tức là bắt nạt trên mạng. Bullying on a computer, which means cyberbullying, online bullying. Okay, number 4. To create a false story or a fake story. Tạo ra một câu chuyện giả, câu chuyện xạo. That is to make up stories. To make up story. To make up stories là bịa đặt ra câu chuyện hoặc là những câu chuyện. Bịa đặt ra câu chuyện. Or to make up false narratives. Những cái lời nói sai trái. To make up false narrative. Bịa đặt ra những lời sai trái. To make up false narratives. Narrative means là cái lời dẫn truyện á. Lời dẫn chuyện sai trái tức là bịa đặt, câu chuyện bịa đặt á. To make up false story, to make up false narratives. Okay, number 5. A type of sexual content that is only suitable for people over 18 years old. Một cái nội dung mà liên quan đến tình dục mà chỉ phù hợp cho những người trên 18 tuổi. What is that called? It's pornography. Hay là những cái câu chuyện hay là cái video khiêu dâm. Pornography. Truyện hoặc là phim ảnh khiêu dâm 18+. It's pornography. Number 6 is apps. What is apps? Software or program on smartphones designed for specific purposes. Những cái phần mềm hoặc là chương trình trên điện thoại thông minh được thiết kế cho những cái mục đích cụ thể, đó chính là những cái apps. So apps. Of course, people created apps for different purposes, specific purposes. Like for example, people create LinkedIn is for work. Dùng LinkedIn cho công việc. LinkedIn for work. People created YouTube for video sharing. Chia sẻ video is for video sharing. People created a Facebook for what? Ta dùng Facebook làm gì? Tạo Facebook làm gì các bạn đoán xem. Share status. chia sẻ dòng trạng thái. Well, actually, I think originally Facebook is for connecting people, but later on people use it to spy on the other. Dùng để giống như làm gián điệp, là theo dõi người khác. To spy and spying, or spying on people. Làm gián điệp giống như coi xem xét profile người ta xong rồi cái anyway. Number 6. Online space where people can meet virtually. Cái không gian mạng nơi mà con người ta thể gặp một cách mà trên mạng như đó. So number 7 is social media platforms.
cái nền tảng, những nền tảng truyền thông xã hội, social media platforms, những nền tảng truyền thông xã hội are the place where people can meet. Like for example, we have platforms like YouTube or Facebook. These are social media platforms. We have WeMe, we have Weibo, you know, these kind of platforms. We have what's it called? Có nhiều cái platform lắm luôn á. Alright, number 8. When people post good content online continuously, khi con người ta đăng những cái nội dung tốt lên trên mạng một cách thường xuyên thì họ có gì đó tốt? They have a good online presence. Presence. They have a good online presence. Sự hiện diện. Present. Present, hiện diện, có mặt. So, presence, sự hiện diện trên mạng, nó gọi là online presence. Họ có một cái sự hiện diện trên mạng tốt. Online presence is very important because without good online presence, people would not know who you are. People would not remember you. So if I do not post video regularly, people will not know me. So Miss Mer, Miss Huân will not be able to find me to study, right? Yeah. Không có online presence làm sao các bạn biết được mình để mà tìm đến mà học. Alright, so online presence, sự hiện diện trên mạng. Number 9 is this attracts a lot of attention. Thì đương nhiên là drama. Of course, drama. Những cái chuyện hỉ nộ ái ố, chuyện drama, chuyện hóng phốt này nọ, đó chính là drama. These are bad things online like drama. People always make drama, you know. This attracts a lot of attention. Đương nhiên drama hấp dẫn cái sự mà chú ý của con người ta. Thu hút và chú ý của con người ta. Number 10. A person can create multiple something and hide their real identity behind them. Number 10 is clone accounts. Clone, O-N, clone. Nó giống chữ alone. It's similar to the word alone, O-N nha. Clone. O-N. Clone. Clone account. Account. Clone account nó gọi là tài khoản clone, nó là tài khoản ảo và như là nhân bản lên đó, tức là tạo ra một đống tài khoản ảo và dùng để đi spam. It's a clone account and people use it to post things online a lot. These accounts look very similar to each other. Những cái account này nhìn rất là giống nhau, như clone, như nhân bản vậy đó. So these are clone accounts. A person can create multiple clones accounts. Một người có thể tạo ra nhiều cái account ảo và nhìn y chang nhau. And hide their real identity behind them. Và giấu giếm cái nhân diện thực sự của họ đằng sau đó, tức là không ai biết được họ là ai cả. We don't know who they are. So which one have positive or negative meaning, class? Which one is positive first? So the first word is mild, vừa phải. It is positive, yes. Number 2, fraud or scams. It is Negative. of course, lừa đảo là đương nhiên negative, right? Number 3, it's bad mouthing, defaming people online. That's cyberbullying. What is that? Negative. Of course, bắt nạt trên mạng is negative. To create a false story, it's to make up story. To make up story. Tạo bịa ra câu chuyện. Of course, it's negative. Number 5 is pornography. Is it positive or negative? Well, most often it is negative. Thường là nó sẽ negative. But people sometimes pornography can help because pornography was actually made
to help old people. You know, nó có một cái lịch sử đằng sau cái chuyện là tạo ra những cái website hoặc là những cái gì mà liên quan đến 18 cộng. Đó là để giúp cho những cái ông già lớn tuổi giống như họ bị vấn đề về sinh lý, like to help old people who have sexual problems, you know. Anyway, number 6, it's apps, it's positive. Tạo những cái apps. Number 7, it's what's that? Social media platform. Social media platform, it's positive. What is, okay, how about online presence? Positive. Of course, sự hiện diện trên mạng, that's a positive thing. Nhưng mà nó chỉ positive khi mà mình là cái người tích cực. It's, of course, you don't want to see a person who is very negative online all the time, right? Posting drama, posting things like that, right? Yeah. An online presence is only positive when the person is also positive. Khi cái người đó cũng tích cực thì nó mới gọi là tích cực. Okay. Number 9, drama. Negative. It can be positive or negative because drama can be used to attract attention, so people can sell things easier. Mấy dân sale hay xài drama lắm luôn á để mà bán hàng tốt hơn. So it can be good for them, but most of the time it's negative. Nhưng phần đông là nó negative đối với người khác. Thực sự tích cực hay tiêu cực á, nó chỉ mang tính tương đối thôi các bạn. Không có gì hoàn toàn tốt, chả gì hoàn toàn xấu cả. Of course, positive or negative, it is a matter of perspective. Chỉ là vấn đề về cảm nhận, về cách nhìn nhận mỗi người. Có người xấu, người tốt thôi. Có người thì thấy nó xấu, người thấy tốt rồi. Okay. So, clone account. How about clone account? Account clone thì sao? Of course it's negative. It creates a lot of confusion online. Nó tạo ra một cái sự rối trên mạng rất là nhiều. Like for example, before you can find me, you have to go through a lot of advertisements and posts online, right? And there are a lot of clone accounts. Trước khi các bạn tìm đến mình này, để học này, tức các bạn phải vượt qua rất là nhiều những cái trung tâm và những bài đăng và của những cái clone account này. Rất là rối trí luôn. It's a lot of confusion. There's a lot of confusion, right? There is a lot of confusion. So it's negative. Alright, let's do 1.4. Let's try it. You need to listen again and fill the missing blanks in the note below. Các bạn có một cái note như sau. We talk about beneficial. So we have the word benefit. Benefit, lợi ích. So the adjective is beneficial. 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 Mang tính lợi ích. Đem lại lợi ích. Mang tính lợi ích. Beneficial. And the next word is detrimental. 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 Detrimental, it means causing harm, gây ra hại, gây hại. Aspects. The word aspect means khía cạnh. Beneficial and detrimental aspects of social media. Những cái khía cạnh tích cực, những khía cạnh có lợi và những khía cạnh gây hại của truyền thông xã hội. So, what good can come out of this invention? Điều gì tốt có thể xuất hiện từ cái phát minh này? It's a good way to kill time. Nó là một cái cách tốt để giết thời gian.
It can help people to be more something. So you know it, you have to put an adjective here. Có thể giúp con người ta trở nên gì đó thì các bạn biết phải điền một tính từ ở đây rồi. Job seeker. Y kéo dài nha. Seeker. To seek là đi tìm kiếm á. To seek means to find something. Job seeker, người đi tìm việc. Mình không có dùng chữ xin việc nha, không có xin xỏ gì hết. Tại vì ai cũng bình đẳng. Người ta đang gọi là người đi tìm việc rồi, đúng không? I don't use the word to beg for job, but I use the word to seek for job. Because everyone is equal. You seek for the job, someone pays you for your work. Ai đó trả tiền các bạn còn làm việc thôi. Bình đẳng. Job seeker can build their online something so that employers can something for them easier. Những người tìm việc có thể xây dựng cái gì trên mạng của họ để mà những người mướn lao động có thể cái gì đó cho họ một cách dễ dàng hơn. Now, in finding customers, trong chuyện tìm kiếm khách hàng, having a good portfolio. Let's look at this word. A portfolio. O kéo dài các bạn. Portfolio. A portfolio, it's a large thin case used for carrying drawings, documents. Nó giống cái cặp táp vậy đó, cái cặp táp mà đem đi nơi làm việc đó. It's like a case that you bring documents to the workplace. Or I'm trying to find a word here. A particular job or area of responsibility of a member of a government. It's in politics, but I don't think it's this meaning. Nó có nhiều cái ý nghĩa của cái từ này. Nó là những gì một người làm được á. Những cái bộ sưu tập của tất cả những gì một người có thể làm được á. It's everything a person can do. Tất cả những gì con người có thể làm được, nó là cái portfolio. Tất cả kỹ năng, all the skills you have, something like that. Having a good portfolio online, có được một cái portfolio ghi lại những kỹ năng mà có thể làm được cái gì trên mạng, can be a something factor. Có thể là một cái nhân tố gì đó, bạn phải điền tính từ ở đây. So put an adjective there, I think. Especially for businesses and freelancers, đặc biệt là cho doanh nghiệp và những người làm tự do. Freelancer, người làm tự do. Like for example, I am a freelancer. Okay, what to watch out for? Điều gì cần để mà phải xem chừng, cẩn thận. To watch out for something means to be careful with something. Phải cẩn thận với cái gì đó. Online scammers, những kẻ lừa đảo trên mạng. Who exploit people. Exploit. To exploit. To exploit someone là bóc lột, lợi dụng ai đó. To exploit someone. Online scammer who exploits people's trust. Những kẻ lừa đảo trên mạng mà họ bóc lột, họ lợi dụng cái sự tin tưởng của con người ta, people's trust. To steal their something, để mà đánh cắp cái gì đó của họ, and or something. Nurse, body shaming. We have the word body shaming. I think this is a new word now. Nó thành một cái từ mới như vậy. I think, oh no, it's not a new word. It's okay, so you can write like this or
together with a hyphen, viết cùng nhau với một cái dấu gạch ngang hoặc là cách ra. Criticism of someone based on the shape, size or appearance of their body. Body shaming là chỉ trích ai đó dựa vào cái ngoại hình, cái hình dạng, cái kích cỡ hoặc là cái diện mạo cơ thể của họ. So, body shaming and something where dramas are created for attention or to make others feel something. Những cái sự nhục mạ thân thể và cái gì đó, nơi mà những cái drama được tạo ra để mà có sự chú ý hoặc để làm cho những người khác cảm thấy cái gì đó. Last one is pornography or other explicit content. Những nội dung khiêu dâm, pornography, hoặc là những cái explicit content. Let's check this word out. Explicit means clear and exact, or it also means showing or talking about sex or violence in a very detailed way. Show ra hoặc nói về tình dục hoặc là bạo lực trong một cách rất là chi tiết. Explicit content là những cái nội dung nhạy cảm. It's sensitive content. Những nội dung nhạy cảm và khiêu dâm. Pornography or other explicit content. Okay, let's listen again and fill in these things. Okay, các bạn nghe lại và điền vào chỗ này nhé. Because you have listened to it twice, so it should be, I think, 3 times, so it should be easier on a 4th time. Lần thứ tư nghe chắc sẽ ổn hơn đấy. Samuel and Grace are talking about their children and their use of social media. Honey, do you think that Lisa and John have been going online too much recently? I have seen their posts repeatedly, and they keep sharing memes and many other trivial things. Yeah, I've seen a lot of them too, but they all seem mild, or innocent, so I don't think it's a cause for concern. Right now, they seem to have nothing to do because it's the summer. I'm thinking, perhaps it's time for Lisa to get back to playing the piano and John, the violin. Maybe it's a good idea to make an account to create and upload music videos, so they have more productive things to do. What a brilliant idea! After enrolling in this school, they seem to have very little time for hobbies, but I guess it's time to change that. They have also complained about their instruments not working correctly, so I think we should invest in better musical instruments for them or fix the ones they have. What do you think? Well, as long as they like their new instruments, then I'm all for it. It's good to work on their music and to build their own portfolios online, as many employers these days search for people who stand out, with talent in music, languages or technology. And they often find potential candidates online, through social media platforms. So I think it's essential to have a good online presence. Of course. In case Lisa and John decide to work as freelancers in the future, having a good portfolio on social media websites and apps could be a decisive factor in finding customers. For businesses, it's even more important, as people these days tend to trust well-built websites with many positive reviews from other people. Also, the job market is just going to get tougher and more competitive, so it's no surprise that people are spending more and more time on building and maintaining their social media accounts. Well, I couldn't agree more. There are other things we need to watch out for though: online scams, pedophiles, and cyberbullying. These days, some people abuse websites and apps for illegal activities, trying to scam people into giving away their money or bank account information. Too bad the law in this country isn't strict enough to deal with such crimes. That's true. There are different layers of cyberbullying though. Some people just like to badmouth or defame others online and create drama, simply to make the others feel more vulnerable and to feel better about themselves. I've been reading this interesting research article, and it says that people tend to behave closer to their true nature once in online space, because there are no direct consequences. You mean, when hiding behind fake accounts, people can just curse, swear, or make up stories to harm the others?
Of course, nobody knows who is behind those, and sadly, clone accounts are everywhere now. They often provide links to pornography websites, or try to lure gullible people onto their own schemes. It's so annoying that I have to keep reporting them from time to time. We also have to be aware that the people that they are interacting with online potentially aren't who they say they are. There are a lot of dangerous people trying to lure children into sex trafficking, and other horrendous rings that exist. Yeah, so we should also make sure that our children stay protected while being online. Okay. Is it easy to fill in here? No. Có dễ dàng không mọi người? No. It's not. It's not that easy, right? Of course it's not easy. Now, number one can help people to be more productive. Có thể giúp cho con người ta trở nên productive hơn. Productive means they can work more, they can produce more results. Có thể làm được nhiều hơn, có thể tạo được nhiều sản phẩm hơn, làm được nhiều kết quả hơn. Có thể làm việc được nhiều hơn, can be able to do more work. Alright, giúp con người ta làm hiệu quả hơn, and then job seekers can build their online. Số 2 là their online image. Their online image. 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 2 chữ y nha. It's double I, image. Hình ảnh trên mạng của họ. Online portfolio, if you want to say. Những gì họ làm được, hoặc là kỹ năng trên mạng. All the things we can do, all the skills, put it online. It's online portfolio. Tất cả những gì mình tìm được, làm được, đặt hết lên trên mạng. Nó là online portfolio. So that employers can search for them easier. To search, tìm kiếm. Search, đi tìm kiếm. Đi tìm kiếm. Employers can search for them easier. Cho nên những người mà thuê lao động có thể đi dò tìm được họ một cách dễ dàng hơn. Okay, number 4. In finding customers, having a good portfolio online can be trong chuyện tìm kiếm khách hàng, có được một cái portfolio tốt trên mạng có thể là một cái nhân tố gì các bạn? Say again. What word is that? It's a decisive factor. So we have the word decide, right? Quyết định. And we have the noun decision. Decision. Ngầm DZ nha, DZ. Decision. Quyết định. Hoặc là sự quyết định. And the adjective is decisive. Decisive, mang tính quyết định. A decisive factor. A decisive factor, một nhân tố quyết định, tức là nhân tố quan trọng nhất. It's a most important factor. Chuyện có được cái portfolio, mình biết làm cái gì trên mạng, nó có thể là một cái nhân tố quyết định đấy. It can be a decisive factor, especially for businesses and freelancers, đặc biệt cho những người làm lao động, những người mà doanh nghiệp hoặc là lao động tự do. Okay, what to watch out for? Online scammers, những kẻ lừa đảo trên mạng, who exploits people's trust, mà lợi dụng cái lòng tin con người, to steal their 5 and 6 class. Khó dữ vậy sao? Is it that hard? Yeah. Right. To steal their bank account information.
thông tin về tài khoản ngân hàng của họ. To steal their bank account information or their money. You can write the word money để mà trộm tiền, lấy trộm tiền của họ, hoặc là thông tin tài khoản ngân hàng. Money and or bank account information. Number 7, body shaming and cyberbullying. Cái chuyện bắt nạt trên mạng và body shaming nó tạo những cái dramas, where dramas are created, để cho sự chú ý và làm cho người khác cảm thấy thế nào các bạn? Make others feel vulnerable. Vul là U-L-O, vulnerable. Vulnerable. Hình như cái từ này 3 âm schwa là phải. It's like 3 schwa, right? Vulnerable. Oh yeah, vulnerable. Vulnerable. 3 âm schwa luôn. Vulnerable. Đó, 3 âm schwa luôn á. Vulnerable. Vulnerable là dễ bị ảnh hưởng, dễ bị tấn công, dễ bị hại, dễ bị làm hại. Vulnerable. So, makes others feel vulnerable, làm cho người khác cảm thấy như dễ bị hại, dễ bị tấn công, hoặc là cảm thấy như là tôi không có an toàn về cái ngoại hình của tôi á. It makes others feel uneasy. Nó làm cho một số người khác cảm thấy tôi không có thoải mái lắm. Or feel vulnerable. Hoặc người ta có thể cảm thấy tôi giống như tôi đang cảm thấy không có tự tin về bản thân á. Makes others feel not makes, it's like make others feel not confident. Not confident about themselves, làm cho người ta cảm thấy không có tự tin về bản thân. Like some people they have extra fat, một số người họ bị hơi bị mập chẳng hạn, or they do not have the height, họ không có cái chiều cao phù hợp chẳng hạn. They can be very vulnerable to body shaming and cyberbullying. Mấy người mà có ngoại hình hơi bị không được như mong muốn á, hoặc là không được giống đại đa số á, rất là dễ bị hại, rất là vulnerable với cái vụ mà body shaming, nhục mạ thân thể, or cyberbullying, bắt nạt trên mạng. Ok, pornography or other explicit content, những cái nội dung nhạy cảm hoặc là khiêu dâm. And that's it. Alright, so I don't think we have enough time to go through the audio file, so maybe we do that next time, okay? Thầy nghĩ hôm nay có khá nhiều thứ rồi, mấy bạn biết đầu lắm rồi, I know. Yes. Cho nên là thôi để lần sau, thứ hai mình sẽ vào cái phần mà audio files nha, mọi người nhớ nhắc thầy nha. You should remind me to do like the audio script next time, okay? Because I'm sure now you're very too many. Look like this guy. Yeah, you look like him now. Very new words. Okay. Yeah, I know that if you are already learning until here, you will be like him. Yes. Okay. Anyway. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.